Xin chào các bạn đã quay lại với channel của Bếp Nhà Anh. Thì nếu như các bạn đã coi nhiều cái video hướng dẫn của mình về cách nấu cháo cho bé cũng như là cách mà chuẩn bị những bữa phụ cho bé, thì đây là lần đầu tiên mà mình ghi hình trực tiếp để chia sẻ cho các bạn về kinh nghiệm mà chăm sóc cho bé và cái bước đầu chuẩn bị cho bé ăn dặm thì mình sẽ chọn phương pháp nào. Thì các bạn có thể gọi mình là Ngọc Anh hay gọi là mình là mẹ Shin, bởi vì mình có một bé trai 12 tháng tuổi. Thì sau 12 tháng bên nhau thì mình đã rút ra được vài kinh nghiệm và mình nghĩ là mình sẽ nên chia sẻ cho các bạn. Thì bắt đầu khi mà cho con ăn dặm thì mình đã tìm hiểu trên mạng và trên sách báo. Thì có rất nhiều thông tin các bạn ạ, và bởi vì khi mình tiếp nhận quá nhiều thông tin thì mình dễ bị loãng với những cái thông tin mà mình tiếp nhận đó, và dẫn đến là mình không biết là nên chọn phương pháp nào sẽ phù hợp với con mình. Và khi mà chọn được phương pháp rồi thì mình cũng không biết là bắt đầu sẽ như thế nào và thực hiện từng bước ra làm sao. Còn một vấn đề nữa là nếu mà các bạn mà sống chung với gia đình mà nhiều thế hệ, ví dụ như mình thì có bà nội và chăm bé, thì bà nội thì rất là dễ tính. Thế nhưng mà cái cách mà ba mẹ mình ngày xưa mà chăm chồng mình cũng như chăm mình thì nó khác so với bây giờ. Tức là ngày xưa thì mọi người chăm theo kiểu bản năng hơn và theo số đông, tức là tất cả mọi người đều làm như vậy thì mọi người nghĩ rằng như vậy là tốt. Nên thông thường là cái việc mà ngày xưa cho con ăn dặm thì rất là sớm, từ 3-4 tháng là các cụ đã bắt đầu cho con ăn dặm rồi. Thì cái việc mà mình không phủ nhận hoàn toàn là việc mà kinh nghiệm ngày xưa là xấu hết. Thế nhưng mà mình nghĩ là đối với những cái kinh nghiệm mà tốt thì chúng ta sẽ nên giữ lấy. Còn những cái kinh nghiệm mà không tốt cho bé thì chúng ta nên tiếp thu những cái mới và để áp dụng cho con mình hơn. Thì trong cái video này mình sẽ chia sẻ cái kinh nghiệm của mình cho các bạn để các bạn dễ dàng mà tìm cho con mình một cái phương pháp ăn dặm hợp lý, và khi mà thực hiện thì sẽ như thế nào. Thì trong cái video này mình sẽ chia sẻ 3 vấn đề chính. Thứ nhất là thời điểm ăn dặm, thứ hai là phương pháp ăn dặm, và thứ ba là phương pháp thực hiện ăn dặm cho bé trong một tuần đầu. Đầu tiên là cái thời điểm nào là sẽ ăn dặm cho con tốt nhất. Thì là theo khuyến cáo của WHO thì là nên cho bé ăn dặm từ 6 tháng tuổi trở đi. Bởi vì lúc này thì hệ tiêu hóa của con nó bắt đầu hoàn thiện rồi các bạn. Thì bé sẽ hấp thụ được những cái dưỡng chất ngoài sữa. Từ 1 đến 6 tháng thì là cái nguồn năng lượng từ sữa mẹ và sữa công thức thì đã đáp ứng đủ cho con rồi. Nhưng mà từ 6 tháng trở đi thì bé bắt đầu bò, bắt đầu trườn, bắt đầu tập đi thì bé cần nhiều năng lượng hơn. Vì vậy mà sẽ cần nhiều năng lượng thì chúng ta bắt buộc phải bổ sung cho bé bằng con đường là ăn dặm để tăng thêm lượng sắt và kẽm cung cấp cho con. Các bạn không nên cứng nhắc với cái việc mà bắt đầu từ 6 tháng hay là như thế nào. Và để mà chuẩn bị cho con ăn dặm thì các bạn hãy trả lời cho mình một câu hỏi là bé đã sẵn sàng với việc mà tập ăn dặm chưa. Thì để trả lời với câu hỏi này thì các bạn hãy quan sát con mình. Nếu mà bé đã cứng cổ và có thể ngồi được khi mà có hỗ trợ, hoặc là bé có cái phản xạ mà hứng thú với đồ ăn đó các bạn. Tức là khi mà các bạn đưa đồ ăn tới gần bé và bé chụp lấy, hoặc là bé rất là hứng thú mà muốn cầm lấy cái đồ ăn đó luôn á. Hoặc là các bạn có thể để ý là nếu mà chúng ta để một chút đồ ăn lên môi của bé này, và bé có khả năng là liếm cái đồ ăn đó và có khả năng đưa đồ ăn xuống cuống họng và nuốt, thì là đó cũng là một cái dấu hiệu mà bé muốn ăn. Nhưng mà các bạn cũng phải lưu ý một vấn đề, đó là cân nặng của bé nhé. Thì thời điểm mà cho bé ăn thì phải là cái số ký của các bé tầm 6 kg trở lên, và phải gấp đôi cái trọng lượng mà khi các bạn mới sinh ha. Thì cái việc mà ăn dặm quá sớm và ăn dặm quá trễ thì đều không tốt cho bé. Tức là khi mà các bạn cho con mình ăn dặm từ tháng thứ 3, thứ 4 thì rất là sớm, bởi vì khi này thì hệ tiêu hóa và thận của con nó chưa hoàn chỉnh. Thì các bạn thử tưởng tượng coi, nếu mà một cái máy mà hoạt động quá công suất thì nó về lâu về dài nó sẽ không có tốt cho con. Vì vậy với con, khi con đang còn nhỏ thì hệ tiêu hóa chưa tốt, thận lúc này rất là non nớt nha các bạn. Nhưng là khi mà các bạn dung nạp một lượng thức ăn từ ăn dặm vào thì cái hệ tiêu hóa của con nó phải hoạt động liên tục như vậy thì nó sẽ không tốt. Và chính vì cái hệ tiêu hóa của con đang còn non kém nên là khi mà chúng ta cho thức ăn vào thì nó sẽ tăng cái nguy cơ dị ứng đối với trẻ hơn nha các bạn. Và nó đặc biệt là cái nguy cơ dị ứng sẽ cao đối với những cái bé mà có tiềm ẩn khả năng dị ứng. Vì vậy mà sẽ không tốt với con.
Và nếu như mà các bạn nói là ăn sớm quá không tốt thì vậy thì thôi mình cứ để từ từ cho con ăn. Nhưng mà mình đã nói với các bạn là từ 6 tháng thì bé đã có nhiều cái hoạt động hơn, thì là bé sẽ phải có nhu cầu năng lượng cao hơn. Mà nếu như chúng ta để một thời gian sau mới cho con ăn dặm á, thì cái việc này bé dễ bị thiếu hụt chất dinh dưỡng. Và cái việc mà thiếu hụt chất dinh dưỡng á, nó sẽ làm cho cái việc mà sức đề kháng của con nó kém đi các bạn. Vì vậy mà nếu mà khi sức đề kháng kém đi thì cái khả năng mà bị dị ứng nó cũng cao lên. Thì các bạn, theo mình thì các bạn nên cho con ăn đúng cái thời điểm của con thì sẽ là tốt nhất. Để trả lời cho câu hỏi thứ hai, đó là chúng ta sẽ chọn phương pháp ăn dặm nào cho con, thì các bạn có thể tìm hiểu là chúng ta có 3 phương pháp chính, tức là phương pháp ăn dặm truyền thống, phương pháp ăn dặm của Nhật hay là phương pháp bé tự chỉ huy. Nhưng mà để chọn phương pháp nào cho con thì là các bạn, mình nghĩ là các bạn nên quan tâm đến 2 vấn đề. Vấn đề thứ nhất là cái điều kiện mà bạn có thể chăm sóc cho bé, tức là cái điều kiện mà bạn có thể chuẩn bị đồ ăn cho bé. Nếu như mà các bạn ở nhà không á thì không sao, nhưng mà khi mà các bạn là vừa phải đi làm vừa chăm sóc bé thì cái phương pháp mà để chuẩn bị đồ ăn cho con đó, thì các bạn cũng phải nên suy nghĩ, bởi vì nó cũng sẽ phải mất nhiều thời gian của các bạn đó. Vấn đề thứ hai nữa là các bạn điều kiện sống của các bạn, tức là nếu như mà các bạn sống trong gia đình có nhiều thế hệ, tức là ba mẹ ông bà, thì là cái việc mà ngoài cái việc mà áp lực về cho con ăn dặm ra thì các bạn sẽ bị áp lực bởi những người xung quanh của mình nữa. Tại sao mình nói như vậy? Bởi vì cái quan điểm của những người lớn tuổi á, thì họ sẽ có nhiều cái quan điểm sẽ không phù hợp với mình bây giờ nữa. Ví dụ như các bạn sẽ thường nghe, nếu như mà các bạn mà sống chung với gia đình nhiều thế hệ thì các bạn sẽ thường nghe những câu như thế này này: tại sao con mày không lớn? Tại vì sữa mày nóng quá, sữa mày loãng quá thì con nó không lớn, thì phải cho con ăn dặm vào. Thì đã 3-4 tháng là các cụ đã bắt là cho bé ăn dặm rồi. Hoặc là các bạn sẽ nghe những cái câu như là sao mày nấu ăn mà nhạt vậy, nhạt nhẽo như vậy thì trẻ con nó sẽ không ăn đâu, nó rất là khôn, làm sao mà nhạt như thế làm sao nó ăn được. Thì các bạn phải nên biết rằng cái khẩu vị của con á và khẩu vị của mình nó hoàn toàn khác nhau. Chúng ta không thể áp dụng được cái khẩu vị của người lớn mà áp lên bé được. Nếu mà chúng ta là vừa miệng rồi, đối với con nó đã mặn rồi đó các bạn ạ. Vì vậy mà mình nghĩ là khi mà chọn cái phương pháp ăn dặm nào cho con thì các bạn phải kiên định là thứ nhất, và tập theo cái khẩu hiệu là bơ đi mà sống, tức là cố gắng kiên trì cho con. Và bởi vì mình đã chuẩn bị một cái hành trang kiến thức là rất là tốt rồi thì mình cứ áp dụng thôi. Chứ còn ví dụ như những quan điểm như của ông bà mình á, thì không hoàn toàn sai, thế nhưng mà bây giờ nó không còn phù hợp với nữa. Bởi vì khoa học đã chứng minh là những cái việc mà cho bé ăn dặm quá sớm hay là ăn dặm có mặn thì sẽ không tốt với hệ tiêu hóa của con. Thì mình nên chọn phương pháp nào thì các bạn hãy cân đối cái điều kiện của mình để chọn cho phương pháp ăn dặm tốt nhất cho con nhé. Còn riêng mình á, thì mình sử dụng phương pháp kết hợp, tức là mình vừa cho ăn dặm truyền thống, mình vừa cho ăn dặm kiểu Nhật, và mình cũng vừa cho bé tự chỉ huy luôn. Tại vì không có nhất thiết là phải cho bé ăn dặm một cái kiểu nào hết, mà hãy cho con ăn dặm theo kiểu của con. Tức là bé thích cái kiểu nào thì chúng ta sẽ cho con ăn dặm kiểu đó. Nhiều bé như các bạn thì bé thích cầm nắm đồ vật, và thế bé thích cầm nắm và nhai và cảm nhận cái vị ngon của đồ ăn. Có những bé thì thích ăn cơm từ rất là sớm, nhưng mà có những bé thì lại không muốn ăn cơm. Thì các bạn đừng có nên ép con quá, bởi vì các bạn mà ép con quá thì nó sẽ dẫn đến cái việc mà bé sợ đồ ăn. Và dần dần thì bé sẽ, khi mà sợ đồ ăn thì bé sẽ dẫn đến biếng ăn, chứ không phải là bé không thích cái đồ ăn đó nha các bạn. Còn cái việc mà các bạn, nếu mà các bạn muốn chọn một phương pháp cho con mình thì các bạn cũng nên thử từ 1 tuần đến 2 tuần để xem bé có hợp tác hay không. Bởi vì ngay những ngày đầu tiên, 1 ngày 2 ngày thì chúng ta cũng không thể nào biết được rằng bé có phù hợp với phương pháp đó hay không đâu. Nên là các bạn nên kiên trì từ 1 tuần đến 2 tuần thì sẽ biết là bé có hợp tác hay không, rồi cho bé có thể đổi phương pháp hoặc là duy trì phương pháp đó nhé. Vấn đề thứ ba là vấn đề mà sau khi đã chọn được phương pháp rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu như thế nào. Thì đối với mình vừa đi làm, mình vừa phải chăm con, thế nên là mình chọn phương pháp kết hợp như vậy để cho con linh hoạt hơn.
và cái việc mà chế biến thực phẩm của mình nó cũng dễ hơn. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách chế biến thực phẩm cho bé tuần đầu tiên nhé. Tuần đầu tiên thì chúng ta nên chuẩn bị một nồi nước dashi. Thì nước dashi á, mình đã có một cái video hướng dẫn về cách nấu nước dashi. Bạn nào mà quan tâm thì hãy click vào đường link phía dưới nhé. Việc mà nấu nước dashi này á, là để cho giúp món cháo trở nên nó ngon hơn, ngọt hơn. Và đây cũng là cách mà chúng ta bổ sung những cái vitamin khoáng chất cho con. Bởi vì tuần đầu tiên con ăn rau rất là ít, vì vậy mà chúng ta sẽ bổ sung thêm cái nước rau củ này ha. Thì một điểm lưu ý nữa là đối với nước dashi á, thì các mẹ nên chọn những cái loại củ mà kết hợp lại á các bạn. Tức là chúng ta sẽ chọn cả rau ăn lá, rau ăn trái như là đậu bắp, bí ngò là những cái là ăn trái, và những cái rau ăn củ thì để bổ sung thêm khoáng chất cho con đó các bạn. Thì ví dụ như các bạn có thể thay phiên tuần này là ví dụ như là khoai tây đi, thì tuần sau chúng ta sẽ là khoai lang. Cà rốt thì chúng ta có thể thay bằng củ cải, hoặc là các loại như là cải bó xôi, cải rỗ thì chúng ta kết hợp lại thì sẽ ngon hơn ha. Và chúng ta cũng không cần chuẩn bị quá nhiều nguyên liệu đâu, bởi vì tuần đầu tiên thì con ăn rất là ít. Thì các bạn có thể kết hợp khi mà mua đồ ăn cho gia đình mình á, thì chúng ta sẽ để là một ít và cho con ăn ha. Bây giờ thì chúng ta sẽ chuẩn bị nước dashi. Khi mới ăn dặm thì hệ tiêu hóa của con rất là non nớt á, nên là các bạn nên chọn mua rau những nơi uy tín nha, để hạn chế trừ sâu á. Hoặc là chúng ta có thể tự trồng lấy cũng được. Tại vì bé mới ăn thì nó cũng không phải là ăn quá nhiều đâu. Nên là nếu có điều kiện thì các bạn cũng có thể nên tự trồng. Bây giờ thì chúng ta sẽ chế biến cháo tuần đầu tiên cho con nha các bạn. Thì từ ngày thứ nhất đến ngày thứ tư thì chúng ta sẽ cho ăn cháo với tỷ lệ là 1:10, tức là một gạo mà tương ứng với mùi nước. Chúng ta xay mịn ra. Thời gian này con ăn tương đối là ít nên là chúng ta sẽ nấu ít thôi nha các bạn, để tránh lãng phí á. Thì mình đã có một cái video hướng dẫn về cách nấu cháo bằng nồi cơm điện. Thì cái thành phẩm cháo nó sẽ ngon và cũng thơm, không kém gì là cách nấu cháo bằng nồi nấu cháo chậm đâu nha các bạn. Thì đây là cái thành phẩm mà mình nấu cháo bằng nồi cơm điện với tỷ lệ 1:10 nha các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành xay cái phần cháo này ra. Các mẹ đừng có nghĩ cái này là ít nha. Tại vì ngày đầu tiên mình chỉ là giới thiệu cho con ăn thôi, nên là ngày đầu tiên mình chỉ cho bé ăn 1 muỗng cà phê thôi nha các bạn. Mình chỉ nên giới thiệu và để cho cái hệ tiêu hóa của con làm quen từ từ ha. Thì chúng ta sẽ thực hiện theo nguyên tắc là chúng ta sẽ tăng chế độ lên từ lỏng tới đặc và từ ít tới nhiều. Nên là các mẹ cũng đừng quá nóng vội ha. Nếu mà các bạn mà không có cối xay thì các bạn có thể dùng rây cũng được. Thì thời gian biểu của ngày đầu tiên là chúng ta sẽ cho con ăn vào 10 giờ sáng. Và với 1 muỗng cà phê cháo thì tương ứng với 50 ml nước. Thì nhiều mẹ thường lạm dụng cái việc cho con ăn nước dashi các bạn. Nước dashi chúng ta chỉ dùng để nấu cháo hoặc là để dùng nấu súp, nấu canh cho con thôi. Còn khi mà con ăn xong thì nên tráng miệng bằng nước lọc. Bởi vì nước lọc nó sẽ làm sạch răng miệng của con á. Còn nếu như chúng ta quá lạm dụng việc tráng miệng bằng nước dashi á, thì sau này ví dụ khi con mà mọc răng rồi á, thì bé sẽ bị vàng răng hoặc là những cái vấn đề liên quan đến răng miệng á. Chúng ta sẽ tăng cái số lượng dần dần lên cho con. Nhưng mà về cháo thì chúng ta vẫn giữ tỷ lệ là 1:10. Đối với ngày thứ hai thì chúng ta sẽ tăng lên 2 muỗng cà phê. Ngày thứ ba là 3 muỗng cà phê. Và sang ngày thứ tư thì chúng ta ăn 4 muỗng cà phê. Sau 4 ngày ăn cháo trắng thì hôm nay chúng ta sẽ kết hợp thêm rau củ cho con nha các bạn. Thì ngày thứ 5 thì chúng ta sẽ cho ăn bí.
Thì bí này các bạn khi mà nấu nước dashi mà còn nhiều bí á, thì chúng ta có thể cất ngăn lạnh ha, và để cho con ăn trong tuần. Thì mình sẽ cắt cái bí này mỏng ra một chút để cho bí dễ chín hơn. Sau đó thì chúng ta sẽ đem đi hấp tích thủy. Thì cái phần bí này sau khi mà hấp 15 phút thì bí đã chín rồi. Và mình cũng có chuẩn bị một phần cháo. Cháo này mình nấu bằng nồi nấu cháo chậm, thì với tỷ lệ là 1:10. Thì bây giờ chúng ta sẽ xay mịn cái phần bí và phần cháo này ra nhé. Các bạn nên xay riêng từng loại để cho con có thể cảm nhận được từng hương vị của từng loại rau củ nha các bạn. Phần bí này hấp chín rồi thì chúng ta sẽ bỏ một chút nước dashi vào, một ít thôi nha các bạn, để xay nhuyễn cái phần bí này ra. Một khay cho bé thì chúng ta sẽ gồm có nước lọc á các bạn, bí mà chúng ta đã xay và phần cháo ray 1:10. Thì ở sang ngày thứ 5 này thì chúng ta sẽ cho bé ăn 4 muỗng cà phê ha các bạn. Ngày thứ 6 thì chúng ta sẽ cho bé ăn mùng tơi nha các bạn. Thì mùng tơi là một cái loại rau mà rất là lành tính, thì nó thì giúp cho bé ăn nhuận tràng nên là chúng ta có thể cho bé ăn. Chúng ta sẽ cắt nhỏ ra ha. Bây giờ chúng ta sẽ đi nấu cái phần mùng tơi này lên, sau đó thì chúng ta mới xay ha các bạn ha. Chúng ta sẽ lấy một chút nước dashi nha các bạn. Sau đó thì chúng ta bỏ cái phần rau này vào ha. Chúng ta sẽ làm chín cái rau này lên. Thì tầm 2 đến 3 phút thì rau sẽ chín. Bởi vì lượng nước cũng không nhiều nên các bạn đảo đi ha. Thì đối với khi mà chúng ta mới bắt đầu ăn dặm thì chúng ta sẽ cho những cái rau mà lá nó có tính mềm á các bạn. Còn ví dụ như là rau cải hoặc là rau ngót thì chúng ta sẽ để sang tuần thứ 2 hoặc tuần thứ 3 nha. Bây giờ chúng ta sẽ xay cái phần mùng tơi này ra nha các bạn. Mùng tơi chúng ta xay mịn ra và cũng cho bé ăn riêng. Thì bước sang ngày thứ 6 này thì bé cũng đã làm quen được 6 ngày rồi. Nên ở ngày thứ 6 thì chúng ta sẽ cho bé ăn với lượng thức ăn là 1 muỗng canh nha các bạn. Chúng ta đã tăng cái mức độ ăn lên cho con rồi ha. Thì nguyên liệu vẫn là cháo 1:10, nước lọc và rau mùng tơi. Ở tuần đầu tiên thì các bạn lưu ý là chúng ta sẽ không có thêm dầu ăn nha các bạn. Sang ngày thứ 7 thì chúng ta sẽ đổi món cho con bằng bí ngòi. Thì bây giờ mình sẽ đi hấp cái phần bí ngòi này lên nhé. Bí ngòi mà hấp chín xong thì chúng ta sẽ đi xay cái phần bí ngòi này lên. Thì bí ngòi nó rất là ngọt và cũng là mát. Thì các bạn lưu ý là cho con ăn bí ngòi riêng ra nha các bạn. Tức là sẽ ăn cháo, sau đó sẽ thưởng thức đến bí ngòi. Bước sang ngày thứ 7 thì con cũng đã quen với việc ăn cháo 1 tuần rồi. Thì chúng ta tăng cái lượng cháo lên còn là 1 muỗng canh nha các bạn. Thì tương tự mình sẽ đi xay cái phần bí ngòi này ra. Các bạn cũng cho một chút nước dashi vào để cho dễ xay nhé. Vậy là mình vừa hướng dẫn cho các bạn cách chuẩn bị cháo cho bé trong tuần đầu tiên rồi đấy. Thật là đơn giản đúng không các bạn?
Hy vọng là cái chia sẻ này thì sẽ giúp cho các mẹ có thêm kiến thức thật là bổ ích để chuẩn bị cho con những cái món ăn trong quá trình tập ăn dặm nhé. Các bạn nhớ đăng ký kênh của Bếp Nhà Anh, nhấn chuông để nhận được những thông báo mới nhất nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.